Wow, thịt nướng xém xém nhìn ngon quá à, thơm phức luôn. Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Xôi xíu mại nướng. Qua những cái bước công việc chi tiết cách làm thì em cũng muốn gửi đến quý cô chú anh chị cái cách làm đơn giản và nó dễ làm. Hai phần ba muỗng cà phê bột ngọt 3 gram, 1/4 muỗng cà phê muối 1 gram, 1/2 muỗng cà phê tiêu 1 gram, một chút xíu ngũ vị hương, 1 muỗng canh nước tương 15 gram và 1 muỗng canh dầu hào 20 gram, 1 muỗng canh mật ong 20 gram, 2 muỗng canh sốt xá xíu 40 gram và ở đây có 1 muỗng cà phê rượu trắng. Một chút nước lọc để mình làm cho hòa tan các cái gia vị này cho dễ. Thì anh chị có thể thay thế nước bằng sữa tươi không đường thì cái món ăn nó sẽ thơm ngon hơn. Và bên cạnh này em có hành lá. Một lát em sẽ lấy cái đầu hành ha, 2 muỗng canh đầu hành. Và cái gốc ngò này nè, cả phần thân nữa em sẽ đập dập ra để mình ướp chung cho nó thơm. Thì cái sốt xá xíu này em mua của Cholimet cái này thì em sẽ gắn đường link để anh chị vào mua cho nó tiện ha. Phần thịt này em gọi là nạc dăm, nó có nạc có mỡ, khi mình làm cái món ăn nó sẽ không có bị khô. Anh chị có thể dùng thịt đùi hoặc thịt đùi vai mình làm cũng được. Ở đây em có 800 gram thịt nạc dăm. Và bên cạnh này em có hành lá, em sẽ lấy cái đầu hành ha. Đầu hành lá thì em sắc nhuyễn ra 2 muỗng canh đầu hành. Và cái gốc ngò này nè, cả phần thân nữa em sẽ đập dập ra để mình ướp chung cho nó thơm. Em sẽ trộn tất cả những cái gia vị này vô nhé. 2 muỗng canh sốt xá xíu 40 gram, 1 muỗng canh mật ong 20 gram và 1 muỗng canh dầu hào 20 gram, 1 muỗng canh nước tương 15 gram, một chút xíu ngũ vị hương, 1/2 muỗng cà phê tiêu 1 gram, 1/4 muỗng cà phê muối 1 gram, 2/3 muỗng cà phê bột ngọt 3 gram, 5 muỗng canh nước lọc 50 gram. Thì anh chị có thể thay thế nước bằng sữa tươi không đường thì cái món ăn nó sẽ thơm ngon hơn. Khuấy cho nó tan ra dùm em ha, cho cái gia vị này nó đều với nhau nè. Em cho vào đây 1 muỗng cà phê rượu trắng, 800 gram thịt nạc dăm hay còn gọi là phần thịt ở cổ 2 muỗng canh đậu hành và cái gốc ngò này nè, cả phần thân nữa em sẽ đập dập ra để mình ướp chung cho nó thơm. Với cái lượng sốt này thì ướp từ 800 gram cho đến 1 kg thịt là ok. Trộn đều lên cho thấm gia vị rồi thì em sẽ ướp ở trong này ít nhất là 2 tiếng và anh chị cũng có thể để ở trong ngăn mát tủ lạnh qua đêm ha. Thịt ướp sốt em để qua đêm trong tủ lạnh nè, bây giờ nó thấm vô nướng lên là ăn ngon lắm nè. Em sẽ cho trong cái khay này đem đi nướng. Cái gốc ngò rí và cái xác hành này thì cô chú anh chị lược lại dùm em ha, mình chỉ lấy cái phần nước sốt này thôi. Lò thì em đã làm nóng rồi, bây giờ em đem vào nướng luôn. Lò thì em đã làm nóng trước 15 phút rồi, em để nhiệt độ là 220. Cái lò này cái mức của nó 220 là hết phút luôn đó. Và quạt đảo chiều trên dưới. Em sẽ nướng tất cả là 40 phút và để 20 phút trước mình sẽ chở. Em tiếp tục nướng thêm 20 phút nữa. Nướng thêm được 10 phút nữa rồi nhưng mà em nhìn thấy cái màu nó cũng xém, nó đẹp rồi nè. Em xoay cái khay nướng để mình kiểm tra thử xem nó đều chưa.
Nó chia đều thì mình đổi chiều để cho cái miếng thịt này nó cũng được xém giống như cái miếng kia. Ở đây em chia sẻ cái thời gian nướng và cái nhiệt độ là như vậy, nhưng mà cũng còn tùy cô chú anh chị kiểm tra cái lò của nhà mình ha. Và mình để ý cái miếng thịt mình thấy nó đẹp rồi thì mình trở, và mình nhìn thấy nó ngon rồi thì mình lấy ra. Thời gian nướng 40 phút đã hết rồi. Bây giờ nhìn miếng thịt nó xém rất là ngon luôn á. Em lấy ra nha. Wow, thịt nướng nó xém xém, nhìn ngon quá à, thơm phức luôn. Phần nước ở trong khay nướng này em sẽ cho ra đây để làm cái nước sốt mình chan lên sôi á. Tiếp theo em sẽ đi nấu nước sốt để chan trên sôi mình ăn nó sẽ ngon hơn. Cho vào đây khoảng cỡ 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng rồi em sẽ cho vào đây vài lát gừng đập dập và một ít hành lá sắc khúc như này nè. Cho vào đây phi cho thơm đây. Hành với gừng thơm rồi em sẽ cho vào đây 200 ml nước. Nếu mà cô chú anh chị có nước dùng cho vào đây nấu nó sẽ ngon hơn. Chừa lại một ít để lát pha với bột bắp làm sánh nước sốt. Nước đã sôi lên rồi thì em sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu hào 20g, 1 muỗng canh nước tương 15g. Và cái nước sốt hồi nãy ở trong thịt nướng em lấy ra em sẽ cho vào đây luôn. Bây giờ nó sôi được một lúc rồi thì cô chú anh chị nếm lại xem cái vị đã vừa hay chưa. Nếu mà nó chưa vừa thì mình có thể nêm theo khẩu vị. Em sẽ nêm vào đây 1 muỗng cà phê đường 5g và thêm một chút xíu bột ngọt nữa. Và lúc này thì em sẽ vớt cái gừng cũng như là hành ra luôn. 5g bột bắp em đã chuẩn bị sẵn ở đây rồi. Cho vô từ từ thôi, đến khi nào độ sánh mình ưng ý thì ngưng lại. Đó, bây giờ cái nước sốt nó có cái độ sánh nè, trông rất là hấp dẫn luôn á. Em sẽ nếm lại lần nữa xem nó vừa ăn chưa. Ngon rồi, thơm và cái vị mặn mặn ngọt ngọt ngon rồi. Mình tắt bếp luôn ha. Thịt bây giờ thì sắc ra, cô chú anh chị sắc sợi lớn hay sợi nhỏ gì thì cũng được hết á. Em làm nhìn cho nó hấp dẫn hơn nên em sắc cái sợi nó hơi lớn chút. Xôi xíu mại nướng em vừa mới chia sẻ đến cô chú anh chị và các bạn. Xin chúc cho quý cô chú anh chị và các bạn thực hiện ngon và thành công để ăn vui với gia đình. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những video lần sau. Miếng thịt nướng xong sắc thấy nó mềm ngon ghê luôn á cô chú anh chị.